Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Lại là em đây, lại là thằng Hùng đây. Hôm nay em sẽ review cho mọi người thấy một mô hình nuôi ốc cực kỳ khủng tại miền Bắc, cụ thể là ở Vĩnh Phúc. Nghe nói cái tiền đầu tư cho cái giàn trồng mướp, trồng bí này của anh ấy là đã hơn 1 tỷ đồng tiền sắt mọi người. Đây toàn bộ là khung sắt V5. Đấy. Đang xen dày đặc ở khắp các diện tích của cái trại này luôn. Em đang đứng ở trên cái giàn sắt nè mọi người. Đấy, bây giờ em chuẩn bị đây, nhìn con hoành tráng ghê chưa, quá kinh khủng. Bây giờ em xuống để đi vòng quanh cho mọi người xem nha. Đây là hình ảnh gầy yếu xanh xao của anh chủ trang trại tên là Trần Duy Hưng. Anh này ở Vĩnh Phúc, Cầu Trắng nha mọi người. Đây là khu này là toàn bộ là nuôi sinh sản hết đấy. Toàn bộ này nuôi sinh sản. Sáng ông vớt ốc ở đây cho người ta. Vớt cho người ta. Nắng tụt hết xuống rồi, phải cho ăn đơn giản. Này ăn lá dọc mùng, nó bạc hà, miền Nam gọi là bạc hà. Con này hơi mòn đi, vẫn có con mòn. Hai bên bờ thì trồng sắn với dọc mùng. Dọc mùng thân thì bán, lá thì cho ốc ăn. Ốc này bố mẹ này bán mất rồi, còn sót vài con. Ao này thì có khách mua rồi nên bán rồi. Ao này thì bắt đầu đang để bói. Ao này thì bắt đầu đẻ bối này. Ốc vừa đông lên, đang sinh trưởng này. Ốc này là vượt đông rồi, bây giờ là bắt đầu đẻ bối nè mọi người. Đây. Đẹp đông để bó đó. Đang bắt đầu đẻ bối rồi. Miệng vẫn đang đẩy, là vỏ đang lớn này, vẫn mỏng dính vỏ luôn này. Đấy, vỏ nó là mỏng dính luôn này. Vỏ đang mỏng dính này. Vừa lớn vừa đẻ vừa lớn. Đây vẫn là cái hệ thống giàn mướp mà độc quyền nhất ở miền Bắc. Chơi toàn là V4, V5 thôi. Quá kinh khủng. Ao này thì thả ốc con rồi. Ao này thì thả ốc bé. Đấy, ốc bò đầy bờ. Yeah. Ao này đã thả ốc bé rồi. Ốc bò đầy bờ thôi. Ao này mới thả được mấy ngày. Này mới xuống giống mấy hôm. Đây này, lô ốc này là bằng lô ốc nằm đây trên bờ. Lô này thì bằng lô ốc của Long mà bắt được. Lô ốc này là từ lúc nở ra chắc được tháng 10 ngày rồi đấy. Đây, vẫn còn sót ốc, vẫn còn sót ốc to. Vẫn có con ốc to. Vẫn còn sót ốc to. Bằng cái lô ốc của Long bắt. Lô này bắt đầu là xuống giống rồi. Đây mọi người nhìn xem hai bên bờ cái độ che phủ mát cái hai bên bờ, nhìn mà sướng chưa, nguồn thức ăn của hai bên luôn. Ốc bu tất. Con gì? Ốc này. Đây nè, đây đầy nè. Đây đấy. Chung là ban ngày thì cũng khó thấy hơn mọi người. Đây thì tới cái lúc mà thương phẩm thì sẽ nhìn thấy rõ hết. Thì sang năm sẽ cải tạo nốt để thả hết ốc, tại vì ở dưới nông năm nay thả tạm cá. Ao này đang thả. Khu này khoảng 1 mẫu mặt nước nữa là sang năm là cải tạo hết. Tại vì giờ chưa đủ tiền mua sắt. Dạ chưa đủ tiền mua sắt. Bảo hiểm ô tô của anh. Còn đây là cái nhà ấp này. Đây là cái nhà ấp trứng ốc đây. Không, ấp ở giữa ốc. Này là nhà dưỡng chứ không phải nhà ấp. Ấp thì ở trong kia. Mới chuyển ra đây được mấy ngày tuổi. Cứ ốc con nở xong rồi đem ra khu này. Mới chuyển ra đây được mấy ngày tuổi này. Đây. Còn ở ấp thì tí quay vào trong khu ấp. Đây đang cho ăn mon với bèo tấm này. Đấy, mọi người nhìn thấy có hoành tráng chưa? Đây là cái nhà để dưỡng ốc. Nhà này là dưỡng ốc sau khi nở đây được. là hệ thống tạo mưa giả. Nở mấy ngày thì cho ra đây nhỉ? Nở khoảng 3 đến 4 ngày bắt đầu chuyển ra đây. Nở 3-4 ngày là cho ra ngoài này. Quá ghê. Đó. Còn bên này sẽ là nơi để thả thương phẩm. Đi sang cái chỗ khu thả thương phẩm. Vào nhá. Ao này thả ốc, ốc nó cũng chỉ bằng cái lô của Long kìa. Đấy, bằng cái lô của Long kìa. Đấy. Nhưng mà em thả ốc tự nhiên lắm. Em không thả theo kiểu trên ý là nuôi theo thuần công nghiệp luôn, nuôi khủng công nghiệp luôn. Còn đây nuôi tự nhiên 100%, trồng xe, trồng súng cái thứ. Đấy, nó ăn mon lá khoai bạc hà. Cứ khu này là nuôi tự nhiên hết. Vẫn còn vớt đèo vào đấy, vớt lẫn ốc bươu bảng. Không diệt hết. Lẫn chứ. Vì nhà mình nó quá rộng.
Còn đây là hệ thống thoát nước thì nó nằm ở dưới đáy ao này. Tí vị trí ra quay cho hệ thống không. Đi vòng sang đây rồi sẽ thấy bầu mướp đều phun giảm. Đây là khu trồng cỏ để cho mấy con bò hồi nãy ăn đó mọi người. Trâu bò. Cá. Đây là ao này. Đây là ao này, ao cá phục vụ anh em đến giao lưu rồi phục vụ cho người công nhân làm ở đây. Đây là toàn bộ những ao mà cấy lúa này, xong để khi gặt xong lúa là xuống thực phẩm. Gặt xong lúa cái nâng nước thì xuống thực phẩm hết. Ao này là bây giờ là cấy lúa. Còn ốc ở trong. Cấy lúa xong là bắt đầu gặt xong là cho ốc thương phẩm xuống tất cả những ao này hết. Nâng nước lên. Đấy. Lúa thì đang gặt rồi, ốc con thì đang lớn. Mỗi ao này 700m². Mỗi ao này được 700m² thôi. Đây, trong này vừa có ốc to lẫn vào mọi người. Ngày xưa là thả nước bỏng, vừa đâu nó có sót. Này là đợt vừa rồi nó ngập nó ra. Ốc ở bên này nó chỉ bằng ngón chân ngón tay thôi, vì lúc mình thả là vẫn đâu. Toàn bộ ở trên là sẽ trồng cây rau leo lên. Đến mùa hè thì đủ thừa mắt. Ở trên là phủ kín hết toàn bộ vàng mướp nha. Mùa hè thì không sợ nóng. Đây, thức ăn thì sông bò đu đủ sắt. Đất ở đây có vẻ tơi xốp tốt thế nhỉ. Ở đây nó thuộc đất trồng bò. Thì khi phải gặt xong lúa thì bắt đầu mới xuống giống. Khi chưa gặt xong lúa thì chưa xuống. Tại vì khi giờ xuống thì mình không quản lý được. Con anh nghỉ đi các bà ơi. Phố ấy là gì, chiều ấy làm đó, ao nào cũng vậy. Nó đi thẳng sang bên kia nữa, còn rất dài, đi thẳng còn sang rất này sâu. Tổng diện tích trang trại này nó trong này nó là mặn, ở trong phần mình xây dựng này nó là hơn 2 hectare. Tổng diện tích xây dựng là hơn 2 hectare trong khuôn viên sử dụng. Một mặt giàn này một năm trồng 2 vụ rau, 1 vụ lúa và 1 vụ rưỡi ốc. Hay nhỉ. Một giàn này là 2 vụ rau, rồi 1 vụ lúa, 1 vụ rưỡi ốc. Đấy, cứ diện tích thế này mà chia ra làm việc rất là khoa học luôn. Trên bờ thì trồng các cây thức ăn dành cho ốc này. Đấy. Đây, bên này thì mỗi một giàn sẽ trồng một loại rau, bên này là mướp đắng. Hai bên lối đi nhìn sướng nha. Bên này thì mướp đắng. Bên này thì mướp bầu. Đấy, mướp đắng đang lên, nó bắt đầu ra quả bò. Không đủ. Nói chung là ở đây thì nó mát, không phải nắng. Đúng rồi. Đây quá mát mẻ. Nó cấy lúa này có cái tác dụng cực kỳ hay. Khi cuối năm nuôi xong ốc á, ốc nó ỉa rất nhiều phân. Cây lúa nó sẽ ăn lại hết cái chất phân bẩn của con ốc. Lại lúa lại tốt nữa. Lúa lại tốt. Thì nó có tác dụng. Và cái cách đắp ao của em thì đều đắp cơ. Đó. Đắp cơ và là một cái tà ly chân. Mình nâng nước lên, thực ra có những lúc nó ngập trên 1 mét nước, nhưng chân nó chỉ được khoảng 4-50 phân nước. Đó là nước này mai mốt mình nâng lên là tới gần mé bờ không? Nâng lên thì sử dụng ở hệ thống kìa. Nước thấy mở van kia là có nước. Đấy, nước ở hệ thống cấp tất cả trên bờ mặt bờ. Cứ mở van là có nước mọi người. Bên này thì cũng ít nước cải tạo nốt để thả nước ốc. Tại vì nó còn quá khổng lồ để đầu tư. Chung là bên này là bên nào thì cũng sẽ thả ốc hết. Giờ đang chờ ốc con lớn lên. Còn bên ngoài thì nó còn một cái hệ thống nước này là chỉ cần mở van nào mà sẽ có nước đầy thôi. Có định là tổng khu này năm nay 100 vạn thôi. Định thả tổng khu này là tầm khoảng 100 vạn cho năm nay thôi. Khi nào thu hoạch ốc thương phẩm thì lại đến cho mọi người xem nhá. Khi nào mà ốc đủ phát triển thương phẩm được lên cho anh em một tí coi. Em làm là phải quay từ lúc chưa thả cho đến lúc mà thả, rồi lúc mà mình thu thương phẩm luôn, xem nó thế nào. Kể cả không có thương phẩm cũng quay cho xem luôn. Chuẩn luôn. Tại vì nó phải thực tế. Thất bại thì nói thất bại, thành công thì nói thành công. Này, trồng ngon hết rồi đấy. Trồng hết cây mòn như chỉ trồng trên bờ thôi. Thì nó lên đến khi mà thả được thương phẩm mà cái cây này nó lên là vừa tầm đẹp. Quá đẹp. Ôi, ok thôi. Chào mọi người nha. Tí vào quay khu ấp ốc và trứng ốc.
Kia là hai cô công nhân chăm chỉ kìa. Đấy, đang lấy cỏ cho bò. Đấy, dọn sạch bờ, nhà em lúc nào cũng sạch bờ. Thế quá, hai bờ thì lúc nào cũng sạch sẽ. Còn đây là cái khu nuôi trâu bò vỗ béo. Ở đây 100% là trâu đực nha mọi người. Tại vì chỉ có giống đực nó mới mọc sừng thế này thôi. Khổ lắm mọi người. Mày nữa, mày nằm đó mày nhìn cái gì? Tao nói sai à? Sung sướng gì đâu. Đấy, chỗ này là băm thức ăn rồi ủ men mọi người. Cái này là bò đây. Đúng không? Đúng men không? Đây là khu vực nuôi trâu bò. Đây, trang trại tổng hợp, con gì cũng có. Đặt được đó. Đây, đi ra ngoài này là khu vực chăn nuôi ốc. Đây là khu đón tiếp khách. Wow, mát mẻ luôn. Giờ vào khu ấp ốc nha. Anh em nhiều lúc anh em bảo là tại sao mà hai ta ốc đúng mấy mét vuông, đúng hai gốc đây. Anh em xem mỗi một thùng này 20 mấy cân trứng này. Cứ mỗi một khay này gần 2 cân này. Đấy, một thùng này 10 khay luôn. Đó. Trứng đẹp thế nhỉ. Đó, trứng đó. Thùng nào cũng vậy, có thể xem tất cả các thùng. Đấy, thùng nào nó cũng như thế này. Thùng nào cũng đầy đến tận nóc. Đâu phải là không biết ấp ốc đâu. Đang bảo là anh em lại bảo mình không biết ấp ốc, nhưng mà khách của mình họ thích ấp đó. Đúng rồi. Khách thích ấp thì mình cho khách. Trứng này Chiều khách đang nở đây. Trứng này sắp nở rồi. Nở gần như tạt thì lại 100%. Trứng đây. Trứng. Rất nhiều trứng. Đây, trứng này. Đấy. Đây còn ốc con. Đây là ốc con. Xong để mai kia lại chuyển ra tráng vào kia. Đây là mới nở ra được mấy ngày nè. Dưỡng ở đây rồi chuẩn bị chuyển ra cái nhà lúc nãy. Còn đây là con đen. Đang nở đây. Đấy, nó ngừ kìa. Cái đó nó nở rộng mất rồi. Cái này đã nở rồi. Cái này thì đang nở luôn. Này Nó đánh cỡ gần hết. Nó sắp hết rồi mọi người. Ui, nhìn ốc này. Đấy thì đợi miếng vải này đang hết mà đang chờ đỗ ở trong thùng ra. Những vải này là đã đem ra ngoài kia hết rồi. Sức cho khách rồi. Đó. Đang chờ bên này. Em ấp đơn giản này thôi. 200 vạn ốc. Đó, đây là khu ốc ốc. Đây là thùng xốp để gửi hàng các bạn. Thùng xốp này là đóng ốc để cho khách đấy. Khu ấp ốc nhìn rất đơn giản nhưng mà lại hiệu quả. Ấp mỗi năm mấy trăm vạn là bình thường. Còn đây là cái công việc hàng ngày của anh chủ trang trại. Đây, công việc của anh là cầm cái bình bơm rồi anh bắn nước vào những cái khay ốc được nằm ở trong thùng xốp. Phải nhấc lên từng khay để bắn cho nó đều mọi người. Anh bắn rất là chuyên nghiệp, nhịp nhàng, xoay lắc rất là điệu nghệ, rất nghệ thuật luôn mọi người. Đấy, thấy chưa? Đúng rồi, nó nằm đầy cũng đấy. Nó nằm đầy. Ngày nó nở nhanh lắm. Ấm này nó nở nhanh. Cái khay nào mà đen mà bắt đầu nở rồi thì mang ra ngoài các bể ươm này mọi người. Ấp cái kiểu này thì nó rất là đều ốc. Tại vì mình có rất nhiều bể. Cứ mình mang ra, hôm nào mình mang ra là mình cho vào một bể riêng. Thì như thế con ốc con sẽ rất đều. Chứ nhà mình nuôi ít thì không làm được thế này. Chả nhẽ nó đẻ có 10 trứng cũng cho vô một bể thì cười chết. Đấy, anh cứ cho một tấm xốp lên thế này làm cái phao nổi. Xong rồi cho cái khay ốc đang chuẩn bị nở ra. Đây mọi người nhìn cái lượng ốc này nó quá dày đặc. Bởi tại sao mà người ta có thể xuất đi những đơn hàng 100-200 vạn, còn mình kiếm chục vạn muốn lòi mắt ra mà chả thấy đâu. Nhìn phê chưa? Theo như anh Hưng chia sẻ thì mình chỉ để cho ốc nở ở trong cái bể ươm này là từ 2 đến 4 ngày thôi mọi người. Tầm đấy là mình phải vớt ra đây. Cái bể này được 4 ngày anh phải vớt ra nè. Anh bảo nếu mà để tới ngày thứ 5, thứ 6 là nó sẽ chết. Chắc chắn là nó sẽ chết. Cho nên là tới ngày thứ 4 là vớt đi. Đem ra ngoài cái khu ươm ốc ngoài kia.
có khách đặt là anh giao luôn, mặt hàng này cũng có luôn mọi người. Đây nhìn ghê chưa, quá trời luôn. Này thì sao mà chả trách sao mà anh đầu tư trang trại khủng khiếp như thế. Wow, một đống tiền mọi người, đây đúng là một đống tiền luôn. Sau khi vớt xong thì anh sẽ mang ra ngoài khu ốc này để cho nó vào tráng. Thôi bây giờ em kết thúc qua trang trại ở đây nha. Giờ chuyển sang một trang trại cực kỳ đặc biệt luôn mọi người. Trang trại này nuôi ốc nhồi từ trứng miền Nam nở ra nha mọi người. Đường vào trang trại hai bên mướp bầu che phủ kín, đi mà không khéo nó lại va vỡ đầu. Bây giờ mời mọi người nối bước theo chân em vào trong trang trại ngắm cảnh ốc miền Nam ăn mướp miền Bắc. Bây giờ mọi người hãy cùng em di chuyển vào bên trong để được nhìn tận mắt và sờ tận tay nhé mọi người. Có một điều đặc biệt là ốc này được nuôi trong bể bạc luôn. Đấy, nhìn sướng chưa, hoa quả. Nhưng mà cái dàn này hơi thấp nha. Dàn nó kéo không ấy đi hơi thấp. Do dàn nó mình chưa dược ấy mình đi hơi thấp. Đây chỗ này bèo thì nuôi trong ao kia, nhưng vứt vào đây trước tí là xem cái ao bèo này nuôi được bao nhiêu trăm vạn ốc. Xong rồi mới cho lên ăn. Để nó sạch. Đúng rồi. Đây gọi là rửa bèo. Đây là rửa bèo. Tí cái xem cái ao bèo. Nuôi bèo rất bài bản. Đây ao này là rửa bèo. Đây đi qua xem cái ao bèo xem. Anh Hưng bảo là bây giờ mình đi qua xem cái ao bèo trước mọi người. Cái khu mà cung cấp 100% thức ăn cho cái vậy không tới 100%, chắc 50%, tại vì 50% là mướp với bậu rồi mọi người. Đây là nguyên một cái khu mà nuôi bèo luôn, một cái ao bèo rất là rộng. Đây bây giờ mình sẽ đi ra để xem trước. Còn cái khu ngay đây là khu trồng rau trong nhà kín. Trồng nuôi ao bèo thôi, còn tí nữa vào xem ốc miền Nam, ốc miền Bắc không? Bèo đi vào hôm qua Tuấn nó lên hết rồi. Chơi cái cầu này quá dữ dằn. Phải mang cái thuyền lên đây vớt bèo đi. Đây cái ao nuôi bèo từ đầu kia lại đầu này đây. Chỗ này nếu mày nuôi 100 vạn ốc. Cái này chắc phải nuôi hàng trăm vạn ốc mới vừa mọi người. Cá. Nó phi con. Không vớt ao bên kia dễ hơn. Đấy. Cá này nó cũng ăn bèo nhiều đấy. Nhưng mà nó cũng không ăn hết nổi. Sao ăn nổi được? Nó ăn như thế nó dọn trống mình đẻ nhanh nữa. Kìa, còn ao bên kia. Đây là nhà trồng rau mọi người. Ông chuẩn bị ghép cà chua đây đúng không bà? Con đang hôm qua anh Thắng và Mai kia nó nhờ ông phải ghép cho con 1000 cây, con mang lên trại con bảo con trồng đâu. Đó. Con ghép năm nay con trồng sớm. Con trồng dưới trại dưới này ít thôi. Đây là làm rau giống. Đây làm rau giống. Ghép cà chua vào cây cà pháo. Ghép cà chua vào cây cà pháo à? Như thế thì quả nhiều mà chống chọi bệnh tốt nha. Bởi vậy hàng chi mình trồng cà chua không là thua đúng rồi. Đây có kỹ thuật ghép cà chua vào thân cây cà pháo. Hôm nay em lặn lội đến đây quay mô hình này chỉ để cho mọi người có một cái góc nhìn mới về cái nghề nuôi ốc ở miền Bắc. Bao nhiêu người sẽ thắc mắc rằng ốc miền Nam liệu có thành công tại miền Bắc hay không, và đặc biệt là ở trong bể bạc nữa mọi người. Đấy, quay đi. Đúng bể bạc chưa? Đây đúng là bể bạc nha mọi người. Đúng bể bạc chưa? 100% bể bạc. Bể này chỗ này mấy bể em? Nhiều, đã cứ quay đi. Ở trên là che kín hết luôn. Đây ốc miền Nam ở dưới còn có tráng nữa nha. Không, đây là căng để căng để cho nó lọt phân nữa. Đây ốc miền Nam này. Rồi không mà cho ra thì nó trên. Ra đây quay. Ra đây quay xem ốc miền Nam. Đây, ốc miền Nam nhá, này nở ra từ trứng miền Nam. Đấy. Đang nuôi tại Vĩnh Phúc. Đây. Full bể bạc 100% trại này luôn. Đây ốc miền Nam. Ốc miền Nam đấy.
Bể này chưa to, bể kia to hơn. Bể đây này cái bể này này. bể kia mới to. Rồi. Nhấc lên nó nằm Không nhìn thấy đâu, đây cả đống. Cái này là cũng căng lưới từ đầu này tới đầu kia luôn à? Đúng rồi. Thiệt. Đây mới là to này. Bể to hơn. Đây, nó bể to này. Chơi mấy con này. Đây là ốc miền Nam 100%. Đây là 100% ốc miền Nam luôn. Đấy. Nhìn xem có gì khác biệt không? Không còn đít luôn. Không có. Nhẹ thôi. Ừ, không có. Đéo là lọt hết ra ngoài này. Cái lúc bé thì nó chả lọt. Đây là lót bạc ở dưới rồi căng lưới ở trên nè, không cho ốc chạm dưới phân luôn nhé mọi người. Đây, phân là lọt xuống dưới hết. Nó ngủ vậy. Nó ngủ. Nó ngủ vậy. Ôi, Đấy, bể đeo bể bạt hết đó. ở trên che mái luôn. Trên còn dàn cây nữa. Ở trên còn một dàn che mát ở trên nữa, này là đóng trần 2 lớp luôn. Mới hôm thả hôm vừa rồi. Cuối cùng đây bằng Đây là cái bể thả đợt sau. sau thôi. Còn bằng ngón tay này. Đấy, rất là nhanh. Bịt mẹ mưa thu lại xuống, lại chết. Bịt mẹ qua ông kia gió. Ê, gió dưới nhà kém gì, tưởng bay mẹ chạy luôn. Ghê cho. Đúng rồi, hai Vĩnh Phúc mấy hôm nay thấy mưa gió to thế. Mai kia xuống đào tạo thấy thiệt lái máy nha, con mẹ có hại cái ruộng bừa thụt cả hạt. Đó, đây phun bể bạt không? Đây gọi là bể bạt không? Như thế này có được gọi là bể bạc hay không thì cũng không biết. Quá ghê gớm. Mát thế này nhưng vẫn làm bạt. Rất nhiều ốc mọi người. Bể nào phun bốc mà. Đây này, có bố mẹ nó này. Đây, khiếp. Đây là con ốc bố mẹ trước này. Đây là con ốc bố Đây, mẹ. nó chuẩn luôn. Ốc ao này, bể này em nuôi kiểu miền Nam nuôi nguyên bể bạt mà nó nuôi luôn ốc Nam. Nhìn chủ trại nó biết ai. Đây nhìn biết ai không? Trần Duy Hưng. Nhìn là biết rồi. Nhưng mà trại nó nhỏ quá, nó không đáng để lên YouTube. Đối với em Trần Duy Hưng thì bảo là trại này vẫn còn hơi nhỏ nên không xứng đáng để lên YouTube. Phải mấy ngàn mét vuông bể bạt thì mới lên YouTube. Trại này tổng cộng khoảng bao nhiêu mét vuông bể bạc? Hơn 1.000 thôi. Chỉ hơn 1.000 mét vuông bể bạc nhưng mà vẫn bảo là nhỏ quá không đáng để lên. Đấy, chán chưa? Màu giống nhiều quá nhờ. Ốc bầu để nước để cho ốc ăn. Ốc từ đầu đến cuối mọi người. Ốc từ đầu đến cuối, ao nào ốc hết rồi. Đây nơi phun bể bạt đấy. Đây là lúc thả, còn lúc nào mà đến cuối thương phẩm thì mời anh em mới quay lại lần nữa để bảo là có nuôi được thương phẩm hay không. Hôm nay là ngày 6 tháng 6 âm lịch luôn. Thì ốc thương phẩm nữa, ốc thương phẩm này là ao này nuôi thương phẩm là nó to bằng ngón tay rồi. Thì một thời gian nữa thì em sẽ quay lại đây những ngày mà thu hoạch ốc để cho mọi người xem là ốc miền Nam có nuôi được tại miền Bắc hay không. Mà nuôi hẳn bể bạt. Mà nuôi trong bể bạc luôn nha, không nuôi ao đất luôn. Ai da. Già nó nặng quá, nó nhiều quả quá. Nhiều quả quá nhỉ. Con quả to, con quả già này không cắt cho nó nhỉ. Ăn không hết xoài, cho ăn vừa vừa đó. Chủ yếu nó phải cho ăn bẹp. Đúng rồi. Thì nó giảm đáy bể, nó đảm bảo. Đó, nhìn đàn ốc này. Một 100% bể bạc. Đấy, bên này nhìn quay bên này này, một bãi ốc này. Ý, đây nè. Nó dồn lại đây, nó làm gì đây nè. Đây là làm giá cho ăn bèo, nó còn tạm tắc. Tính ra này có 10 phân nước. Thế thôi, 10 phân nước đây. Đều tầm không có được tôn mới hơn. Rất đều. Chỉ có ấp số lượng lớn thì ốc nó mới đều thế này thôi. Quá ghê gớm. Đây mọi người, ở dưới là lưới hết nè mọi người. Lưới này là không cho ốc nó chạm với phân đấy. Mực nước thì khoảng 20 thôi.
như ốc chỉ ở 5 ốc thì chỉ ở có mấy phân nước thôi, quá ghê gớm đi rồi. Nó chìm cái này nhìn khiếp luôn, nó ở trong bể bạc cho nên quay nó ra màu đỏ đẹp thế. Đây có phải là bể bạc không? Bể bạc 100%. Ôi trời ơi, ốc đây mọi người ơi. Cái bể này không có căng lưới. Đây, ốc nó nằm nè. Kín hết mọi người ơi, tập trung ở đây quá nhiều luôn. Đủ đầu tư để nuôi bể bạc này tốn kém gớm lắm. Anh Rồi. nhìn thấy hệ thống ống ngán chưa? Hệ thống ống rồi hệ thống bạc ở dưới đáy là mình đã ngán rồi, còn chơi ở trên mặt nữa mọi người. Nhìn ống đặc xịt chưa? Còn thêm cả cái lớp lưới này nữa thì đúng là chịu chết rồi. Chủ nhà đúng là dân chơi. Rồi, nhìn bể nào cũng đặt ống chứ không phải là bể nào đặt ống chứ không phải là rất đều không nha. ống. Đây là cái mô hình mà chăn nuôi mà rất nhiều người quan tâm. Quan tâm về bể bạc là một vấn đề đầu tiên. Một vấn đề ốc miền Nam có nuôi được tại miền Bắc hay không là vấn đề cực kỳ lớn nữa. Đây, hôm nay là quay ốc miền Nam nha. 100% trứng ốc miền Nam. Hy sinh vì nghệ thuật như thế này ảnh hưởng giúp cho mọi người rất nhiều. Thì mọi người nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ em nhé. Tuần sau là em bật được kiếm tiền rồi đấy. Tuần sau là bắt đầu bật kiếm tiền từ YouTuber rồi đấy. Số người đăng ký thì đủ rồi, chờ số giờ thôi. Ai da, cốc đi tắm mưa nè. Cái loại này cái nhựa nó xuống ảnh hưởng gì không? Ngâm bể trước không ảnh hưởng. À. Đi chụp ăn không? Ô, cái ghế này nó nóng quá, nó không giống cái ghế nhà mình. Mấy hôm này hai quàng này anh ra chạy bây giờ Cho trái cây đâu, cho những cái cây bèo ở bên trong này. có ngoài một trái cây cho nó ra qua mẹ mưa còn bỏ tối nhiều chỉ có bèo ngoài cho trái cây. Đây là bể nước ốc có con. Đây là bể ươm ốc. Từ đây Là ốc cũng to rồi, không còn ốc con đâu. đây gọi là bể. Thôi thì cũng đã đến lúc em phải kết thúc video này mọi người ạ. Nếu như mọi người xem mà cảm thấy vui vẻ, cảm thấy thích thú hoặc là có giúp ích gì được cho mọi người thì mọi người nhớ ấn like, ấn chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ em nhé. Còn nếu như mọi người cảm thấy không hài lòng thì mọi người cứ chửi đi, cứ chửi em thoải mái đi, chửi xong rồi like, chia sẻ và đăng ký giúp em là được rồi. Em không trách gì mọi người đâu. Đấy, mọi người nhớ nha, nhớ như thế, đăng ký giúp em. Thôi bây giờ em sẽ giới thiệu sơ lược với mọi người về một cái mô hình tiếp theo. Cái mô hình này cũng sẽ là một trong những cái mô hình cuối cùng em review trong cái series mà đi sưu tầm những cái trang trại thả ốc giống. Rồi sau đó khi nào có ốc thương phẩm em sẽ quay lại tiếp tục. Để bây giờ em tạm thời ngưng cái series này để em thực hiện những cái video của riêng bản thân em để em kiếm tiền mọi người. Kiếm khoảng chừng 20-30 triệu lượt like chia sẻ gì đấy là được rồi. Em chào mọi người nha. Chúc mọi người xem video vui vẻ. Hẹn gặp lại mọi người sau. Đây là cái mô hình lần tới nha mọi người. Mọi người nhìn thấy hấp dẫn chưa?
một mô hình nuôi ốc trong tráng lưới. Tại vì ao hồ quá sâu, quá rộng nên không nuôi trực tiếp được. Mong mọi người nhớ đón xem và ủng hộ giúp em nhé. Nhớ đăng ký kênh.